Xin chào các bạn, hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để làm slime. Cách này thì do mình tự suy nghĩ ra nha. Đây mình có một cục slime, 2 cục slime cho làm một mẫu cho các bạn xem nè. Đây, mình có một cục màu xanh, nó không có bị dính tay nha các bạn, không bị dính tay. Đây. Đó, nó dẻo lên. Đây, và không có dùng dung dịch ra lưỡi hay là dùng nước mắt ra hay là hàng than gì đâu nha các bạn, chỉ với 2 nguyên liệu đơn sơ bình thường thôi. Rất là dẻo, nó không có bị dính tay đâu. Nếu mà có dính tay các bạn có thể dễ dàng lấy nó ra, bởi vì nó có thể làm sạch mọi thứ, có thể chúng ta sẽ banh nó ra được luôn như thế này. Mà cái này nó hơi khó banh trước, mà nó có thể kéo diễn ra ha. Sẽ để nó ở đây, đây cục màu hồng. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu làm, mình sẽ chuẩn bị nguyên liệu nha. Nguyên liệu của chúng ta là chúng ta cần có một chai keo sữa. Keo sữa thì mình sử dụng hiệu này ha, các bạn sử dụng loại nào thì mình cũng không biết, thì đặc biệt là loại đó. Dụng cụ để khuấy và bột giặt Omo đã pha sẵn với nước. Bột giặt Omo như các bạn, còn lại bột giặt khác thì mình cũng không biết. Đây là các bạn pha cho nó như thế này nè, nó bạn pha làm sao mà cho nó không còn lợn cợn, nó không còn lợn cợn và nó có nhiều nước như thế này là được. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu làm thôi nào. Và chúng ta cần có màu nha, các bạn không cần cũng được. Bây giờ thì mình sẽ chế keo sữa vào ha. Các bạn muốn chế bao nhiêu tùy thích. Ở đây mình sẽ chế ít thôi, bởi vì mình đã có 2 cục rồi. Rồi, mình sẽ trộn lên ha. Các bạn đừng có làm cho nó có bong bóng nha, như thế thì các bạn sẽ làm sao không có được đâu. Bây giờ thì mình sẽ bỏ màu vào, mình sẽ chọn màu vàng. Bây giờ mình sẽ trộn lên ha. Đây, ra màu này được đi thôi. Các bạn muốn biết keo sữa mua ở đâu thì mình nói luôn nữa ha. Mà mình sẽ nói luôn, keo sữa này mình mua ở nhà sách Bạch Đằng đó các bạn, ở Bà Rịa, sách Bạch Đằng ở Bà Rịa. Dạng chai như thế này thì 9.000 một chai, còn dạng chai nhỏ hơn như thế này thì là 3.000 một chai ha các bạn. Rồi các bạn có thể mua ở tại đó hoặc ở các tiệm tạp hóa khác, mà ở đó thì có bán nhiều hơn. Rồi, bây giờ thì mình sẽ bỏ bột giặt Omo vào ha. Cái này thì mình sẽ bỏ từ từ vào thôi, không có bỏ nhiều. Thì các bạn bỏ nhiều một lượt thì nó sẽ cứng lại. Đó, rồi, chút ít như thế này thôi, chỉ một chút thôi. Các bạn trộn cho tới khi nào mà nó được lại cái thành công. Đây các bạn, các quẹn cho tới khi nào mà nó được như thế này nè. Nó đang đặt lại ha. Đấy, đây, nó đặt lại một cục rồi các bạn, nhưng mà nó vẫn còn dính tay một chút, thì các bạn sẽ tiếp tục cho một ít nước giặt, bột giặt vào một chút thôi, và trộn nó lên cho tới khi nào mà nó được như thế này. Đây, bây giờ là hoàn thành rồi nè các bạn. Đó, thì chúng ta sẽ chắc nước ra và lấy cục slime ra của mình ra ha.
mình đã lấy ra rồi. Công đoạn này là công đoạn cuối cùng, thì mình sẽ chậm cho nó khô nước thì chúng ta có thể chơi được rồi. Thì cái dài bất cứ tới đâu luôn các bạn ơi. Đây. Đấy. Và lúc đầu các bạn nhìn nó nhịp thôi, chứ xíu nữa nó sẽ rất là dẻo. Và nó cũng không còn dính tay nữa. Video của mình đến đây là kết thúc rồi. Chúc các bạn làm thành công. Và nếu các bạn có thắc mắc gì thì các bạn cứ comment ở phía dưới, thì mình sẽ trả lời hết tất cả các câu hỏi của các bạn nha. Bây giờ thì bye bye.